Messi, Mbappe, Haaland, đại chiến vua phá lưới. World Cup mới qua 2 lượt mà cuộc đua vua phá lưới đã căng như đá knockout. Messi đang dẫn với 5 bàn, Mbappe có 4 bàn, Haaland cũng 4 bàn. Một người là di sản sống, một người đang prime, một người là quái vật số 9 lần đầu ra World Cup. Hay nhất là ba ông ghi bàn theo 3 kiểu khác nhau. Messi được Argentina tiết kiệm sức để chờ khoảnh khắc kết liễu. Mbappe dùng tốc độ xé toang cấu trúc, Haaland thì chỉ cần bóng vào đúng vùng là bảng điện nhảy. Chiếc giày vàng năm nay không chỉ là đua bàn thắng, Messi viết tiếp di sản, Mbappe vượt mặt đàn anh hay Haaland phá game bằng bản năng số 9.